Chào tất cả em nhé. Chào mừng em quay trở lại chuyên mục bóc hộp xử lý máy. Hôm nay mình nhận được mấy đơn hàng nhé. Ok, anh em cùng kiểm tra xử lý mình nhá. Đầu tiên bóc hộp to nhất của bạn Cao Mạnh Trung, người chơi mình từ Bắc Giang nhá. Con này khay giá hơi bị cao nhá. Cái mắc khay giá đến 15 triệu vì tính cước cực kỳ cao nhá. 15 triệu là mất 150.000 tiền đấy à, mất 150.000 tiền khay giá. Cộng với 20 mấy nghìn vận chuyển cho 177.000. Nhìn thấy không? Quá cao. Trong đi mắc làm gì đến 15 triệu đâu. Khai giá máy mới bắt đầu, máy lỗi thì khai giá máy lỗi thôi, đừng khai giá máy mới như này phí tiền nhé. Ok, mình đang nguyên kẹo, nguyên niêm, nguyên tem. Đó, ta sẽ bóc ra xem nào. Anh em rút nghiệm đừng khai giá cao quá nhé, khai đúng giá trị máy thôi. Chứ đi mắc 15 triệu cái thời điểm này có khi mua được cần 2 con nơi, mà đây là máy lỗi nhé. Ồ, cái này như là dính nước biển, mất phây ra đúng không? Đó rồi, cái này nếu mà mình là dính nước biển, mất phây đi. Đấy, vẫn sống bình thường, dính một chút nước và mất phây. Rồi, mình bóc tiếp đàn tiếp theo đi. Chờ đây sang đây nào. Đàn tiếp theo của bạn Phạm Tuấn Anh về cho mình Hưng Yên nhé. Ok, rồi về theo post nhé. Sẽ là cái niêm của mình này, niêm được mình. Chắc đã từng gửi hàng cho mình rồi. Ok, cái năm nay là cây bảo hành nhá. Rồi treo táo này xem nào. Đây treo táo. Ok, cái này sẽ xử lý bảo hành rồi đấy nhá. Không vấn đề gì cả. Nên mình sửa rồi, không về lỗi, dùng một gian lỗi lại, xử lý lại. Chắc cái chạy phần mềm lên thôi, không có gì cả. Vì một lý do thì nó bị treo táo cái này chưa rõ. Lên bình thường mà. Đây là mật khẩu rồi. Đây lên bình thường phải hỏi lại đấy xem thế nào đã. Ok. Nếu bảo treo táo không sử dụng được. Rồi, mình sẽ xử lý cho máy sau. Hỏi lại vào đấy đã. Vì nó mắc này mật khẩu là gì nhỉ? Mình xem báo lỗi như nào. Và sẽ giúp mình hỏi mật khẩu đã nhé. Tạm để sang một bên, mình sẽ bóc tiếp cái hàng tiếp theo đã. Hàng tiếp theo là của ai không rõ, Tinh VM34 không biết. Ok, mình sẽ bóc kiểm tra xem nào. Ok, đóng hộp khá chắc, hộp trong hộp luôn. Chào di động BZ, mật khẩu 15110. Mình mua máy iPhone 6s Plus 64GB trên mạng về dùng được vài hôm thì bị ẩn ra ngoài, không nghe gọi được, vào chế độ ghi âm cũng không được. Có đem ra thợ sửa, thợ báo là máy đã qua sửa chữa rồi, thợ sửa lỗi stereo và thay pin rồi. Sau đó mình về dùng được hơn một ngày thì lại mất âm thanh và tắt nguồn sạc pin. Tắt nguồn hết pin, sạc pin vào thì mới báo sạc, nhưng lên tới 5% thì không được nữa. Mình đăng ký YouTube của bạn rồi, mong bạn sửa giúp mình, cảm ơn bạn. Ok, để xem cái này mức độ nát ra làm sao nhé. Mua trên mạng, chắc bạn này mua phải máy bìa rồi. Trong bên ngoài có đến nữa ở đâu. Màn lô, màn linh kiện nhé, cọc pin, màn trồng rãi lại. Rồi, tranh thủ thì mình bóc đơn hàng tiếp theo của bạn hình như là Mẫn hay sao ấy, Trần Thu Hà 1994. Ok, bạn này gửi cho mình cái gì đây? Chi tiết từng máy em có để ở trong giấy, đọc thêm ở mặt sau nha. Sửa sau gửi địa chỉ này giúp em. Xem nào, bạn này gửi cho mình con máy này. iPhone gì em chẳng biết, của anh rể, máy cùi bắp, màn hình hư. Anh coi sử em độ pin lên được thêm thì độ giúp em. iPhone 6. Gọi giấy đệm kìa. Giấy làm gì đây? Giấy không có gì nhé. Đó, quan trọng là cái này đây. Hai mini. Đang sạc tầm 80% đột quỵ. Em đã thợ mở máy ra xem, mới mở màn ra thôi, còn lại zin em kêu lắp lại mang về cho nó giúp em. Ok, 12 mini nhé anh em nhé. Lại có kèm 12 mini à? Rồi, chứa cái 12 mini là chính nhá. Còn mấy cây kia thì cái 6 còi không nói làm gì.
lát mình sẽ tiến hành xử lý cây 12 mini nhé. Cái phần mini bé như iPhone 8 anh em ạ, bé tí xíu, thòng lò, nứt kính nha, máy rơi nứt kính nha, mà nứt kính nha. Rồi giờ mình chốt đi, lát mình xử lý cây này. Mình sẽ bóc nó cái đơn hàng cuối cùng này ra đã. Đơn hàng của bạn Tùng Dương này. Điện thoại Sony anh em ạ, nhưng mà này có như này ảo quá, rất ảo nhé. Chẳng thông tin gì mỗi cái tên bên ngoài. Ikea một plus này. Cái này chắc mình xử lý sau thôi, vì mấy dòng này bây giờ ít đồ rồi. Trông hơi hoang tản nhỉ. Đây do vận chuyển hay là nó vẫn từ trước đây? Rồi sáng có nháy đèn này, vỡ màn. Rồi cái này xem có màn thay cho bạn này không biết cần có lỗi gì nữa không. Những cái đèn ở trên vẫn nát. Rồi cái này mình sẽ bỏ sang bên xử lý sau nha. Mình sẽ test qua cây 6 plus này xem nào. Máy không tình trạng pin này, có báo sạc dòng ăn dòng sạc nhưng mà không báo phần trăm pin, chắc là có chút vấn đề gì đấy. Lỗi audio à? Mất ghi âm anh em nhé, tất cả dùng mất ghi âm nhé. Lỗi audio rồi. Các bạn này mới sửa thì phải hỏi xem không sao bảo hành thôi. Đang ngoài bình thường, con này đang dính vào audio là chính thôi. Dung có, loa ngoài có. Sập đây, em đi tự sập này anh em. Rồi cây này sẽ không khoai đấy, màn thì màn lô thôi, không biết bên mức độ bên đã làm nát đến mức nào, nhìn qua chút xem làm sao. Hãy lên sập nha anh em nhé. Bên thì đã sửa khá nhiều nhé, lòng u đục rồi nhé, đi độ cao nhé, màn Trung Quốc nhé, lô. Ok cây này chắc mình sẽ xử lý sau thôi, khoai đấy thì đã làm rồi. Cái lồng A làm rồi, có khi hở CPU ấy, nhưng mình xử lý sau thôi. Ok nha, bây giờ mình sẽ tiến xử lý con 12 mini nhé. Bóc ra kiểm tra xem nào. Trước tiên mình phải cắm sạc thử xem có ăn dòng sạc hay không. Dòng sạc ăn chập một cái về, chật một cái về, khả năng cao là cây này đang bị chạm nguồn theo như dự đoán. Ok anh em cùng bóc con 12 mini ra kiểm tra nhé. Này đã tháo ra rồi nên các cũng dễ tháo thôi. Thợ cho bạn tháo ra kiểm tra rồi nhưng mà không chưa sửa gì cả. Ok, bên trong thì cũng có vẻ là zin đấy. Rồi anh em sẽ tháo ra kiểm tra xem nào, kèm nguồn xem sao. Nhưng mà cái nẹp này chưa bắt được ẩu này. Ok nghe. Rồi phần đầu tiên anh em sẽ tiến hành kèm nguồn, cấp một nguồn nhỏ nhỏ và xem nó chạm chặt hay ra làm sao. Tôi sẽ cấp một cái app vào đây nha, kèm nguồn xem sao nha. Rồi chập thẳng luôn. Rồi cái này anh em sẽ thành dò thử xem là chập ở đâu. Đây nha, nhìn đồng hồ này, bấm phát bút chỉ luôn này, kẹp phát bút chỉ luôn nha. Mát kẹp PDD kẹp chân pin. Ok chập thẳng đồng hồ luôn, bạn đồng hồ thấp xuống kiểm tra. Rồi mình đang sẽ tiến hành sử dụng cảm nhiệt xem nào có tìm ra nguyên nhân được không này. Đây nhá, sơ đồ vào đây nhé. Em đi đâu, VDD đi đâu. Đầu tiên trước khi làm em phải đo lại xem là chập VDD hay là chập VBAT. Nhưng mình đoán là vẫn chập VDD main thôi.
chụp thẳng với bát luôn anh em ạ, thẳng với bát chụp thẳng luôn nha. Đây này, em nhìn đồng hồ đo này, chân với bát này, hai chân này, đó, chụp thẳng luôn. Chụp thẳng ta lại nhàn hơn, đi quăng đâu, chỉ sợ chầm bên dưới thôi. Cái này sẽ tháo cái men ra dễ nhìn nhé. Hy vọng nó chỉ là chạm tụ này nhé. Ra con 12 này như này là khó sửa đấy, vướng main quá dài, mini này quá dài, trong khi con 12 Pro Max thì rất ngắn rất gọn. Con mini này tháo phải vướng ghê nhiều. Rồi, mắc cái gì này, chỉ là cột chuối. Đấy. Thực ra nó chẳng mắc gì đâu, nó hơi kênh kênh thôi, những mắc thì mình tháo ra thôi. Bên này vừa dài vừa bé. Ok, comment đây nha. Rồi, bây giờ sẽ tiến hành kết nguồn. Ta không có nguồn chân pin đâu nha, ta sẽ không nguồn vào chân kia cơ. Bây giờ có tách này. Đấy, dòng này làm cái bộ thiết kế rất buồn cười. Tách thì anh em không nguồn vào đấy. Đây, có một áp vào đây. Đấy, hai chân này. Chân nóng đâu, nóng trên, nóng dưới. Thứ đó là nóng dưới. Nóng vẫn phải tách bên. Tự chủ phương án tách bên là rất lớn. Mặt trên ở bên là chẳng có con linh kiện là liên quan cả. Cũng điểm mình cấp thôi nhé. Đây, bên trên thì chẳng có đâu cả. Sơ đồ không chi hết lắm đâu anh em nhé. Sơ đồ này chỉ có đường đi thôi chứ chưa có một cái tên linh kiện gì cả. Đây, đường pin đi qua đây. Sơ đồ chạm về DDM nha anh em nhé. Mình đo bên này chạm, bên này chạm, bên này chạm. Chứng tỏ đường này đi rất ác. Dòng này sơ đồ nó khác với dòng kia nhé. Đi thẳng con sạc này luôn này. Rồi, có lẽ ta sẽ phải cấp xuống đường này. Xem chạm mặt trên này không. Ok, ta sẽ bóc cái lồng này ra nhé. Đang hy vọng chạm mặt trên thì không có tách men. Ta sẽ bóc sang bên này nhé. Ta xem xong cái lồng đấy, lồng sinh nguồn này có nóng không. Cái điểm mình tích nhé, nó nóng ở chỗ khác cơ. Nóng mặt sau nhé, mặt sau khu vực này. Đằng sau khu vực này thì nó lại là con đi xe sạc này. Nên thường sẽ không nóng sạc đâu, nóng sạc nhưng mà mình kích đường này cơ. Xem đường VDD này đi đâu, cắp toàn bộ bên. Cái này thì cái mặt trên không nóng thì phương án tiếp theo sẽ là phương án chảy bên ra thôi. Điểm mình đang cấp là rất nóng nhá, còn điểm không cấp không nóng nhá. Ta phải cho điểm này ra khỏi bản đồ thì là mới nhìn thấy nóng ở đâu. Đây vẫn nóng mặt sau thôi anh em nhé. Rồi, ca này quyết định tách men thôi, không làm gì nữa, bắt buộc phải tách men. Tập tách nha anh em nha, không tách không được đâu. Bỏ cái mặt thằng dưới em nha, siêu dưới đã. Chỉ là mấy siêu này không bỏ đi thì sẽ rất khó lắp. Bọc vào mấy siêu mà mình tháo ra nhé, không kẹt không giạc đâu. Ok, phẳng phiu thế này, chờ đủ nhiệt và nhấc nó ra. Đảm bảo an toàn anh em nên tách nó ra chứ đừng có chờ nhấc nhé, xỉa nó ra cho an toàn.
Một xe vẫn cứ nhấc ra đóng lại như bình thường, như chỉ kéo lại bình thường, vẫn tách ra rồi mình làm lại thành, chứ mình không chơi liều. Đấy, mà nhấc ra là ra mà. Được 200 nhấc ra thôi. Nên nhiệt nó phải cao lắm, không như ngày xưa đâu nhỉ. Tách xong nhá, anh em kiểm tra xem chập bên nào nhá. Thường thì mình dự đoán thường sẽ chập bên trên nhiều hơn chập bên dưới. Mình ít khi chập lắm, mình đo lại một phát để biết ngay thôi mà. Anh em đo nhẹ lại biết ngay chập ở đâu. Chọn chập bên trên nhá. Ok. Rồi, cái này anh em sẽ xuống căn nhiệt để xin ta thôi. Được không? Đó. Nóng ở quanh đây. Mình sẽ kích đường kia, không cái đường đấy nữa. Cái đường này. Đó, cái đường này, cái vào đầu này sẽ nóng quanh khu vực này. Anh em nhìn nhé, xem này. Nhìn thấy không? Đó, tụ to đùng. Trông tụ to đùng luôn. Kỹ này. Thấy không? Đây, mình để riêng ra nhé. Thấy chưa? Chạm tụ góc này nhé. Chạm tụ này. Tụ này là tụ ở trên này. Đây. Chạm tụ này. Rồi, mình sẽ bén tụ đi sang lên nguồn ống nhé. Nhé. Đấy, một ca chạm tụ 12 mini nhé. Ok anh em nhé, hiện tại thì cam nhiệt thì chạm con này nhé. Nếu một đo trước nó sẽ thành bẻ nó nha. Đo lại một lần nữa chắc này. Hai đầu đồng hồ thì tít về gần 0 tấc nhé. Ôm đang lệch lên 20 ôm nha. Ok. Mình sẽ bẻ em nó đi nhá. Nhưng mà nằm vị trí này cũng khó bẻ đấy nhá, không dễ bẻ đâu, nhìn thấy thôi nhưng khó bẻ đấy. Lựa không là tè toang đấy. Có những vị trí rất chi là sâu khó bẻ. Ok, đã lên nha. Để đo lại phần nữa xem nào. Hai đầu em tụ này chụp thẳng luôn này. Lên này. Ok. Ok, lên hết chạm luôn. Rồi, em tụ này được bẻ đi. Em xem lên nguồn cho nha. Mình đang kiểm tra xem nó có chạm được không. Ok, hết chạm nha. Tăng lên 4V này. Không vấn đề gì này. Ok, mình sẽ tiến kẹp nguồn thử nhé. Để ngang này là kích nhé. Đúng rồi này. Đó, nguồn đẹp chưa? Có rất động. Ok nha. Ok. Thế thì lắp thử cái màn vào lên thử luôn. Ok, đã thấy táo này. Cái này. Đấy, máy lên táo nhá. Ok nghe nha. Rồi. Cho thành đóng thành ghép lại xem ổn hơn không. Ok. Rồi, cái này mình sẽ tiến hành ghép thành lại cho bạn đấy xem sao. Ok, mình nghĩ là dòng này phải đè nhẹ nó mới xuống rồi nhá. Mình sẽ đè nhẹ một chút nhé. Bảo nó phải xuống nhé. Ok. Mình đã bóc ra, ta có thể dán lại chút cho nó đẹp xíu trong cái bên đỡ xấu nha các bạn.
Đó. Kênh là gắn những cái bảng gì nó đẹp thôi. Ok, ở trên trông vẫn đẹp nha. Ở dưới là dán được dán, không dán thì anh có thể bỏ qua, không quan trọng đâu. Vì ra phần sau nó sẽ mất dính hết mà. Nó chỉ đóng giả zin này nhưng mới về đóng. Nếu như mình đóng như này xong thì em vẫn thường như zin đây. Nó hơi nhiều mỡ thì em lau đi tí. Giống như zin đây. Vẫn chỉ zin thiếp zin, gọi là zin đấy. Đây, lau sạch sẽ đi. Đó, mặt trên này dán mấy cái giấy đẹp đẹp lại đúng như zin luôn. Thấy không? Cốt kia còn nguyên. Một xí mới dán vào đây là xong thôi. Ok, lao vào test lại xem nào. Từ 12mm làm dấu cái giờ hơi nhé. Tự nhiên lòi ra mấy cái nẹp nẹp ở đâu ấy. Ok, mình sẽ làm sao để làm và test xem lên nguồn không đã. Người này có mật khẩu mình không biết. Ok nghe, như vậy máy đã lên táo nha. Cơ bản đã xử lý xong nguồn cho em 12mm này nha. Cái này thì mình không có mật khẩu, chắc mình sẽ hỏi mật khẩu và test sau thôi nhá. Ok, mình chưa lắp phây nên sẽ báo không thể bật phây nhé. Chịu, cái này thì mình chịu, không biết mật khẩu là gì. Ok, bạn này không ghi mật khẩu nên mình không biết đâu. Cái này thì mình sẽ xử lý sau. Mình sẽ test nốt và xử lý sau. Ok nghe, mình xin phép kết thúc video xử lý nhanh em 12 mini đô tử này ở đây nhá. Cảm ơn anh em quan tâm theo dõi ủng hộ mình nhá. Hẹn gặp lại anh em những clip tiếp theo nhá. Chào tất cả anh em nhá.